Xin chào, mình rất vui vì được gặp lại các bạn tại podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay là ngày 23 tháng 7 âm lịch. Như vậy là chỉ còn khoảng 1 tháng nữa là đến Tết Trung Thu. Tết Trung Thu là ngày lễ vào ngày 15 tháng 8 âm lịch. Tết Trung Thu là ngày để mọi thành viên trong gia đình sum họp lại với nhau. Sum họp có nghĩa là tập trung lại một nơi để trò chuyện, ăn uống, vui chơi. Vào ngày Tết Trung Thu, nếu bạn nhìn lên bầu trời, vào buổi tối thì sẽ thấy một mặt trăng rất tròn, to và sáng. Nếu nhìn vào mặt trăng đó, bạn sẽ thấy có vài cái bóng, giống như hình ảnh một người ngồi dưới gốc cây đa. Vì vậy, vào Tết Trung Thu, người Việt Nam thường hay kể cho nhau nghe câu chuyện chú cuội ngồi gốc cây đa. Đây là câu chuyện giải thích vì sao trên mặt trăng, người ta thường nhìn thấy hình ảnh giống như một người ngồi dưới gốc cây. Các bạn hãy cùng nghe mình kể chuyện cổ tích nổi tiếng này nhé. Ngày xưa có một chàng trai tên là Cuội. Cuội làm nghề đốn củi trong rừng. Anh ấy không có nhiều tiền bạc nhưng hiền lành, tốt bụng. Đốn củi có nghĩa là chặt cây để làm củi đốt. Một hôm, Cuội tình cờ thấy một con cọp mẹ cho đàn cọp con đã chết ăn một loại cây nào đó. Lập tức sau đó, đàn cọp con sống lại. Cuội liền biết đây là một cây thuốc quý. Khi đàn cọp bỏ đi, Cuội nhanh chóng đem cây thuốc quý đó về nhà. Cây thuốc quý có nghĩa là một loại cây có thể chữa mọi loại bệnh. Cây thuốc mà con cọp dùng có phép thần kỳ. Chỉ cần lấy lá hoặc rễ đắp lên người sắp chết thì người đó có thể sống lại. Từ đó, Cuội đem cây thuốc về trồng trong vườn và dùng nó để cứu giúp nhiều người. Dân làng ai cũng biết ơn Cuội. Nhờ một người lớn tuổi trong làng nói, Cuội mới biết cây thuốc quý này có một đặc điểm. Đặc điểm này là chỉ có thể tưới cây này bằng nước thật sạch. Nếu tưới nước dơ thì cây sẽ chết. Nên hàng ngày, Cuội đều tưới nước sạch cho cây. Một hôm, vợ Cuội ở nhà, vô tình tưới nước dơ vào cây thuốc này. Ngay lập tức, cây thuốc bật rễ. Khi Cuội về, thấy vậy liền hốt hoảng nắm cái cây lại. Nhưng đã quá muộn, cây bắt đầu bay lên trời. Cuội sợ mất cây thuốc quý nên càng bám chặt vào cây. Cây bay mãi, đưa Cuội lên mặt trăng. Từ đó người ta tin rằng mỗi khi trăng tròn có thể thấy hình ảnh Cuội ngồi dưới gốc cây đa trên mặt trăng. Câu chuyện có 2 ý nghĩa lớn được truyền tải. Đó là giải thích hiện tượng tự nhiên trên mặt trăng lại có hình dáng giống như người và cây. Đồng thời nó cũng nhắc nhở con người phải biết giữ gìn, trân trọng những điều quý báu mà mình có. Hình ảnh chú Cuội và cây trên cung trăng gắn liền với tuổi thơ của nhiều thế hệ người Việt. Nó cũng giống như ở các nước khác có những truyền thuyết về mặt trăng, ví dụ như Man in the Moon trong văn hóa phương Tây. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe Easy Vietnamese. Hy vọng qua câu chuyện chú Cuội ngồi gốc cây đa, các bạn vừa luyện nghe tiếng Việt, vừa hiểu thêm một nét đẹp trong văn hóa dân gian Việt Nam. Nếu bạn thích câu chuyện nào nữa thì hãy để lại bình luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo. Tạm biệt.